Chào mừng các cậu đến với kênh Thì Sao Nhỉ. Tớ là Hồng Xiêm, người dẫn kênh. Để tớ kể cho cậu nghe một câu chuyện này nhé. Tớ có một người bạn lâu năm, từ nhỏ đến lớn chưa một mảnh tình vắt vai. Mấy năm gần đây, do gia đình sốt ruột nên cứ giục giã mãi việc kết hôn. Cũng có một phần nó muốn được trải nghiệm cảm giác yêu đương, nên nó cũng cố gắng tìm kiếm một người phù hợp. Nhưng mà tìm mãi chả được. Nó kêu không có cảm xúc với ai trong những người mà nó đã gặp. Không ai làm nó cảm thấy rộn ràng, thao thức, nhớ nhung. Cũng chẳng có sự mãnh liệt, khao khát, muốn được ở gần bên hay được trò chuyện. Đấy là khái niệm về tình yêu của một đứa ế với kinh nghiệm nhiều năm xem phim ngôn tình. Thế tình yêu là gì nhỉ? Nói thật, tôi cũng chả biết tình yêu là cái khỉ gì. Có lẽ tình yêu là việc phát sinh những vướng mắc cảm xúc với một đối tượng nào đó. Các đối tượng của tình yêu thì nhiều lắm. Cậu có thể yêu một con người, cũng có thể yêu một con mèo. Cậu có thể yêu ngôi nhà mà mình đang sống, hoặc yêu một bài hát mà mình đang nghe. Thế nhưng khái niệm tình yêu như trên có vẻ như chỉ phù hợp với kiểu tình yêu mà đa phần mọi người vẫn đang dính mắc. Còn có một loại tình yêu khác được biết đến với cái tên tình yêu vô điều kiện. Kiểu tình yêu này có lẽ giống như tình yêu của Chúa hay Đức Phật. Tình yêu chân thành, không toan tính, không vụ lợi. Tình yêu đến từ sự hiểu biết sâu sắc về con người và vũ trụ. Tớ nghĩ tình yêu vô điều kiện thì giống như là không khí ấy, nó miễn phí. Cậu có thể hít vào bao nhiêu tùy thích. Sau đó mặc dù thứ cậu thở ra không còn là thứ không khí như lúc ban đầu nữa, nhưng chúng vẫn sẽ được đón nhận. Và rồi cậu lại có thể hít vào bao nhiêu tùy thích. Cậu không thể nhìn thấy hay chạm vào nó, nhưng cậu sẽ luôn biết rằng mình được yêu thương. Thật ra tớ chưa tự tin lắm khi nói về tình yêu vô điều kiện. Vậy nên trong nội dung này, tớ sẽ chỉ đi sâu vào một dạng tình yêu. Đó chính là loại tình yêu mà khi yêu người ta luôn chạy theo các cung bậc cảm xúc khác nhau. Tớ cảm thấy tình yêu như thế này, giống như là nhịp đập của trái tim ấy. Chẳng biết nó bắt đầu từ đâu, cũng chẳng biết bao giờ nó sẽ kết thúc. Vừa thấy nó ở trên cao, xong lại thấy nó ở dưới thấp. Vừa mới thấy cách xa nhau cả tấc, giờ lại thấy khít khìn khịt. Lúc thì vừa cao vừa thấp thất thường, lúc thì vừa xa vừa gần điên đảo. Đặc biệt khi nó chỉ còn là một đường thẳng thì chắc chắn là giác ngộ luôn, không cần phải nghĩ. Để nhắc về yêu thì đương nhiên là không thể bỏ qua ghét, bởi vì ranh giới giữa yêu và ghét nó không hề rõ ràng như người ta vẫn tưởng. Nếu cậu yêu một con mèo, cậu yêu những lúc nó làm nũng, yêu lúc nó ăn, yêu lúc nó ngủ, cho đến khi nó đi ẻ bệnh. Cậu ghét việc nó ẻ bệnh. Ẻ bệnh gây cho cậu thêm bao nhiêu là phiền phức. Thế là cậu vừa yêu và cũng vừa ghét con mèo. Cậu đã bao giờ rơi vào một tình huống tương tự chưa? Đối với tớ, yêu hay ghét đều cùng là một loại tình cảm. Khi cậu đã dính mắc vào thứ tình cảm này, cậu không thể phân biệt rạch ròi là yêu hay là ghét. Vì đơn giản, lúc thì yêu mà lúc thì ghét. Tớ nghĩ điều tạo nên sự khác biệt giữa hai kiểu tình cảm này là cách mà người ta cảm nhận chúng. Yêu mang lại cảm giác vui vẻ, ghét thì mang lại sự buồn bã, tức giận. Thế nhưng dù thế nào đi chăng nữa, cậu cũng vô cùng khó khăn trong việc buông bỏ một người mình đang yêu, và có thể càng khó khăn hơn trong việc từ bỏ một người mình đang ghét. Cả yêu và ghét đều cùng sở hữu rất nhiều các đặc trưng giống nhau. Cảm xúc đầu tiên được nhắc đến có lẽ nên là si mê. Si mê thì rất mãnh liệt, nó giống như là ngọn lửa ấy, cháy rực rỡ, đầy đam mê. Khi cậu si mê một ai đó, cậu rơi vào trạng thái nhớ nhung, muốn ở gần bên, muốn trò chuyện cùng. Khi cậu si mê một thứ gì đó, cậu dành thời gian quan tâm đến nó, chăm sóc nó. Nếu si mê chỉ ở mức độ này thì nó chưa phải là vấn đề lắm đâu. Cố quá thì quá cố. Nhìn chung cái gì quá cũng không tốt, và quá si mê cũng vậy. Nó có thể khiến cậu trở nên mù quáng và đánh mất lý trí. Đôi mắt thì như có màng lọc, nhìn đối tượng chỉ thấy các ưu điểm, lọc bỏ mọi điều mà khi cậu ở trong trạng thái bình thường, cậu sẽ không thể chấp nhận được. Si mê thái quá là một trạng thái rất nguy hiểm, nói không ngoa nó còn khó chữa hơn cả bệnh ung thư ấy chứ. Bởi vì si mê cũng giống như tất cả các trạng thái cảm xúc khác, nó đến, rồi đi, rồi lại đến, để rồi lại rời đi. Nó sẽ luôn như thế, không có ngoại lệ. Và sau khi nó rời đi là lúc mà đôi mắt của cậu sáng trở lại. Cậu là một người thích dậy sớm và thưởng thức trọn vẹn một buổi sáng, còn người kia lại thích nằm lười đến quá trưa. Rất nhiều sự khác biệt sẽ lòi ra. Khác biệt về quan điểm, khác biệt về thói quen sinh hoạt, khác biệt về các trải nghiệm, khác biệt về sở thích, vân vân. Thế thì khi sự cuồng nhiệt và mới mẻ thuở ban đầu đã không còn nữa, người ta sẽ làm gì với mối quan hệ này đây?
Đây chính là giai đoạn khó khăn nhất trong việc duy trì một mối quan hệ lành mạnh và bền vững. Cậu nghĩ thế nào khi một người nói rằng đã không còn yêu cậu nữa? Trên thực tế, những người này họ cho rằng si mê chính là tình yêu. Nghĩa là giống như người bạn ế ban nãy, họ nghĩ tình yêu là phải rộn ràng, nhớ nhung, phải khao khát, mãnh liệt, và rồi họ đuổi theo sự si mê này. Nhưng mà họ chạy nhanh thì si mê còn chạy nhanh hơn họ. Nó chạy từ người này sang người khác. Thế là họ cũng chuyển từ yêu người này sang yêu người khác. Và nếu họ không phải một người có thói quen phân biệt rõ ràng trong các mối quan hệ thì đây chính là lúc Baby Tree ra đời. Tương tự như việc yêu, khi ghét một ai đó hoặc một điều gì đó, cậu cũng có cảm giác si mê. Tớ đã từng biết có những người họ ghét nhau tới nỗi mà chuyện gì của nhau cũng biết. Thời gian họ dành để lén lút tìm hiểu đối phương có khi còn nhiều hơn thời gian mà họ ở bên cạnh người yêu của mình ấy chứ. Thấy chưa? Mê không bỏ được. Một vấn đề khác của tình yêu đó là sự sở hữu. Sở hữu nghĩa là việc có quyền hoặc khả năng nắm giữ, kiểm soát hoặc sử dụng thứ gì đó, thường là tài sản, vật chất hoặc đôi khi là một khái niệm trừu tượng, ví dụ như sở hữu trí tuệ. Có lẽ sở hữu là cụm từ chỉ nên dành cho một đồ vật. Thế nhưng trong tình yêu, việc chiếm hữu đối phương lại không phải một điều hiếm gặp. Kiểm soát là hành động tiêu biểu cho tính sở hữu trong tình yêu. Thường có rất nhiều lý do được đưa ra để hợp thức hóa hành động kiểm soát này. Và nguyên nhân phổ biến nhất chính là vì muốn tốt cho đối phương. Nghe có quen không? Giống như việc nuôi một con chim. Ban đầu người ta để một ít mồi trong cái bẫy. Một con chim bay xuống, ăn mồi và sập bẫy. Người ta mang con chim về, nhốt nó vào cái lồng để nó không bay đi được nữa. Đương nhiên nó sẽ kêu gào, giãy giụa, mong tìm được đường thoát ra. Nhưng người sở hữu thì không nghĩ như vậy. Họ nghĩ ở đây có người lo ăn, lo uống, lại không phải lo nắng, lo mưa, sướng nhất con chim. Chắc họ quên mất đôi cánh của con chim có tác dụng gì. Nó cần phải sải cánh bay vào bầu trời kia. Nó cần phải tự đi bắt sâu, tự tìm chỗ trú mưa, trú nắng. Nó cần phải làm việc một con chim cần làm. Nhưng người ta lại cướp mất cái quyền được làm một con chim của nó. Thế nên những người thực sự yêu chim họ không bắt con chim về để nuôi. Họ chỉ đơn giản để con chim được làm chính nó. Và những người bị kiểm soát, họ cũng giống như những con chim này. Họ cũng muốn thoát ra. Ban đầu thì họ kêu gào, nhưng có vẻ cũng không khả thi lắm. Sau đó thì họ kiên nhẫn chờ đợi. Đợi một ngày cái lồng hé cửa, rồi họ bay đi mất. Bay đi với sự sợ hãi. Sợ hãi sẽ phải quay trở về cái lồng ấy một lần nữa. Sợ hãi những người luôn nghĩ rằng họ đang yêu thương, nhưng thực tế lại chẳng hề muốn lắng nghe hay thấu hiểu. Còn những người nuôi chim, suy nghĩ đầu tiên của họ sau khi nhìn thấy cái lồng trống rỗng có lẽ là sự hụt hẫng. Sau đó có thể là giận dữ, rồi oán trách, kiểu như đồ vong ân phụ nghĩa, có phúc mà không biết hưởng, cá không ăn muối cá ươn. Lúc này tình yêu của họ đã đi đâu rồi nhỉ? Họ đã yêu thương một con chim ở trong cái lồng. Thế nếu con chim đã bay đi rồi, họ có còn yêu thương nó nữa không? Tôi cho rằng sự kiểm soát này đến từ việc bản thân người kiểm soát không có cảm giác an toàn trong mối quan hệ. Còn nguyên nhân dẫn đến sự bất an này thì cần phải do chính họ đi tìm. Không ai có thể nói điều này cho họ biết. Vấn đề cuối cùng mà tôi muốn đề cập tới chính là sự kỳ vọng trong tình yêu. Cậu có biết những người có xu hướng đặt kỳ vọng cao trong tình yêu là những ai không? Hãy suy nghĩ thử xem nào. Không biết chứ gì. Đấy chính là mấy đứa ế. Đơn giản thì kỳ vọng này chính là hình mẫu lý tưởng. Hai cái này là quan hệ tỷ lệ thuận. Hình mẫu lý tưởng mà càng rõ ràng, càng chi tiết thì ế càng lâu. Đàn ông chứ phải tam giác đều đâu. Vừa giàu, vừa đẹp trai, vừa tâm lý thì chỉ có lừa đảo thôi. Thật ra thì kỳ vọng ở mấy đứa ế chỉ ảnh hưởng đến bọn nó mà thôi. Thế nên nếu cậu vẫn đang ế, hãy cứ kỳ vọng và ế bao lâu tùy ý. Kỳ vọng ở trong mối quan hệ song phương mới là đáng sợ. Thế nhưng nó cũng là một điều hết sức tự nhiên. Yêu ai đó và mong muốn được nhận lại. Hồi nhỏ mỗi lần đổ nước sôi ở trong phích ra, muốn nó nguội nhanh tớ thường lấy hai cái cốc, rót nước vào một cái cốc rồi đổ qua, đổ lại. Đến lúc nước nguội thì số nước trong cốc không bao giờ còn được như lúc ban đầu nữa. Một phần thì đổ ra bàn, phần thì dính vào cốc, phần thì bốc hơi mất. Tương tự, khi cậu yêu thương ai đó, cậu cũng không thể nhận lại 100% những gì cậu đã cho đi. Thậm chí đôi lúc thứ cậu nhận lại hoàn toàn khác với những điều cậu mong muốn. Một khi đã kỳ vọng thì dù ít hay nhiều nó cũng sẽ mang lại đau khổ cho cậu, đồng thời mang lại áp lực cho đối phương. Tớ là một người không hoàn hảo, đôi lúc tớ cũng không đặt bản thân mình lên trên hết. Tớ cũng có những giới hạn và cảm xúc riêng. Nếu một lúc nào đó cậu nghiêm túc ngồi xuống và nhìn nhận lại chính mình, cậu có thể cũng sẽ nhận thấy điều này.
Không ai trong chúng ta là hoàn hảo, cậu cũng có những lúc tồi tệ và bạn đời của cậu cũng vậy. Thế thì cậu không cần và cũng không nên kỳ vọng vào việc ai đó là hoàn hảo. Họ cũng chỉ là một con người. Đôi lúc họ đã làm tốt rồi đấy, chỉ là không đúng ý cậu mà thôi. Đến chính cậu đôi lúc còn chẳng quan tâm và đặt bản thân mình lên hàng đầu cơ mà. Đến chính cậu đôi lúc cũng bỏ rơi chính mình cơ mà. Vậy tại sao lại yêu cầu điều đó ở họ chứ? Thật ra tớ còn nhiều điều để nói về sự kỳ vọng trong tình yêu, nhưng có lẽ tớ sẽ phải để nó sang một nội dung khác, với những vấn đề cụ thể hơn và những trải nghiệm thực tế của tớ. Hãy cho tớ một chút thời gian để suy ngẫm về sự kỳ vọng nhé. Vậy thì nội dung lần này sẽ kết thúc ở đây. Trước khi nói lời tạm biệt, tớ gửi tặng đến các cậu một câu nói về tình yêu mà gần đây tớ mới sưu tầm được. Nếu cậu tìm kiếm tình yêu, cậu không thể tìm thấy nó. Nhưng nếu cậu tìm kiếm một người để yêu, cậu sẽ nhận thấy có một người luôn ở đó, chờ đợi tình yêu của cậu. Đó chính là bản thân cậu. Vậy thì hãy yêu thương chính mình trước nhé. Cuối cùng thì cảm ơn cậu đã theo dõi và lắng nghe. Hãy để lại comment, chia sẻ câu chuyện và góc nhìn của cậu nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.